sau đây là phần đọc chúc văn tưởng nhớ công ơn các vua hùng. Xin mời Chánh tế đọc chúc văn. Gắn bó mãi như keo sơn chặt chẽ, dựng tăng ơn hùng mạnh
ông Nguyễn Văn Đức, Phó Bí thư Huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện chủ lễ dỗ lên đọc diễn văn tưởng nhớ công ơn các vua hùng. Xin trân trọng kính mời.